Mua với con. Rất là đẹp luôn. Hết rồi, hết rồi, hết rồi. Rồi, như vậy là buổi khai mạc du lịch 2022 đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại tất cả mọi người vào ngày lễ 30 tháng 4, đó là ngày bế mạc. Và video xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại tất cả mọi người video tiếp theo.